giả được biết đến cái công nghệ mới này. Bởi vì làm thì mình cũng không có cảm giác gì luôn ý. Nhưng mà cái kết quả nhận lại thì nó khá là ok, bởi vì là mình nhìn thấy luôn, kể cả về cơ, kể cả về cái độ sáng của da là cũng nhìn thấy luôn. Venesa sẽ cố gắng làm thế nào để mang được những cái công nghệ tốt nhất, có giá trị nhất, an toàn nhất, hiệu quả nhất và với giá cả thì cực kỳ là phù hợp cạnh tranh với thị trường bên ngoài. Cái điều mà Venesa ban lãnh đạo luôn luôn hướng tới đó là cái sự an toàn và một cái sự thư giãn.